Rồi. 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 Phải cái rồi. Hello mọi người, quay lại kênh Chú Đồng nha. Hôm nay đi tiếp tục đi vợ điện phe nữa. Là trời. Trời ơi. Trời là trời. Và tiếp tục mình với cậu đi ra ngoài đồng đi dỡ mấy cái đống cây các bạn, mấy cái chỗ mà đống cây khô á, chuột nó bị nước lên rồi nó dồn lại đó, dỡ lên kiếm chuột. Đây trước tiên là cái nhà này trước đi. Coi cái nhà này trời. Hả? Không biết. Không thấy pin. Biết cái nhà này có gì không? Nó chưa những cái cây ấy gầm luôn rồi đó. Không có rồi nhà này như có rồi đó, thiết không à. Ra đống cây đi. Qua đống cây đó kìa. Ổ dịch tất cả. Là đống cây này. Cái cây này là như là người ta để người ta làm mấy cái rẫy hay sao á. Giờ làm dựng bởi cái vàng cho mớp qua nó leo. Nó không leo thì người ta leo. Rồi luôn. Trời ơi, cái lửa nhỏ xíu ha. Tôi đi vô nồi nước rồi tôi nghe ớn nhất là cái lửa. Nó cắn hồi về nhà dò xương vụ chứ. Ui da, ui da. Mới nhắc nó cắn liền à. Rồi. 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 Cái lỗ nó bước đây. Lộ hàng mà coi, lộ hàng mà con, lộ hàng. Đít đất không. Dạ. Có mày ơi, có. Có không? Trời Phật. Cái ngón là làng nữa. Biết có gì không đây? Dỡ lên. Theo mỏi kìa. Thấy cái lửa đắp ở chân nè. Ồ, cái lửa đầy chân má ơi. Thế mà chạy như vậy? Ôi ôi, cái lửa như thế nè. Để nó cắn một cái banh đầu quanh giò luôn á. Rồi này không có, qua đống kia đi. Nó gãy hết luôn. Đi. Tấm thất bại rồi. Trời, cái lửa đỏ chứ kìa. Đâu nó nằm chắc gan sau luôn, không biết gan sau luôn. Chắc gì bắt giới luôn. Gì? Bí trái kìa. Đó. Đó. Đây nè. Bí này nước ngập tao bỏ vậy các bạn. Mót cái nào rồi thấy cái nấy. Cái lộn. Hái được cái nào mót cái nấy. Mót cái nào là thấy cái đó. Còn nữa, hết rồi. Con trái bột duy nhất vậy? Phải không trời? Trái này làm gì đây? Đó. Không có một trái luôn mới ghê chứ. Con trái nè. Con trái bột à, bẻ bông về nấu canh chua ăn, lộn nấu canh ăn luôn. Ê, con chuột. Chuột hả? Chuột nhỏ à. Rồi. Đâu nó bò lọ lặn đây nè. Nhỏ hả? Chuột đâu, chuột lứa bằng của mình nãy.
Kiếm ở đây khó kiếm lắm. Này giống hổm như mình bắt ở trong kia ha, nước ngập nó tấp vô cỏ rồi. Gì vậy? Bự dữ hả? Bự ăn sao hết? Bự nữa vậy? Có cái nào nó đuổi không? Chút không trời. Baby bầu bầu bí xa bầu sâu. Cái đống này hy vọng sẽ có chuột. Hai đống nè. Khốn nạn. Khốn nạn. Ủa, bỏ cái kia luôn hả? Cái đây trái nè. Bỏ đi mà. Bầu bí này nó canh bầu non, bí bầu non nó canh ngon lắm á. Rồi cái mùi chắc có chuột. Cái mùi này thấy cái mùi này thế. Đây còn cái lốm nữa. Bibi bầu bầu bí xa bầu sầu. Bibi bầu bầu bí xa bầu sầu. Xong. Ở đây có một đống hang các bạn ơi. Này đống hang phải luôn hang. Ui nó tràn vô cái hang kia kìa. Hang trong hang cây thấy tràn nước rồi. Đổ kia chợ đây, đổ đây chợ kia. Trời ơi. Tát nước luôn rồi. Kìa đang gãy còn con nữa. Chưa. Đâu có hang nào vô đâu. Nó kìa kìa bên đây nè. Kìa kìa. Đâu đâu? Trời vô hang nữa rồi. Nó cho nó chổng nhóc trong kia kìa cái lộn chúng ta. Đi quẩy lặn nè đi. Bự à. Vô đóng. Lấy ăn nào vậy? Không biết luôn. Thở kìa thấy không? Kìa thấy không? Tạp ngay coi chừng nha. Ừ. Ơi nó muốn lên kìa, này nó muốn lên nè. Nè lên nó mò kìa. Đây là buồn. Thôi đổ hơi chào anh chạy lên nè. Tát lên nha. Tao đi. Ui. Cứu lại chưa? Chết không? Chui vô hang nữa rồi. Chui vô hang ngược cái đó nữa rồi. Rồi. Mày dẫn canh đi tao bắt nó cho. Coi còn nào hết. Lận đó.
tiêu luôn rồi. Đấy nó. Kìa nó kìa. Kìa. Dính. Quay cảnh đặt chiếc veo luôn. Phải cầm máy. Tôi đang cầm máy đập cái ịnh của cây. Dính không? Dính con chuột con nhắc. Rồi chết nữa rồi. Chứ quay ngoài. Ta biết, thì đập ai trong cho hay ra mình bé. Dính nữa rồi. Được không? Này con gì? Con cây. Không phải con cây. Mũ. Còn không ta? Chắc hết rồi. Chắc hết rồi. Qua cây bên không chỗ đó kìa, ở bên đóng kìa. Nhiều chốt chết. Gì? Cuộc sống. Điều khác đó. Quay đóng. Đây. Này mới mấy hang các bạn đóng luôn rồi. Thì có mấy hang thôi mà nhiêu đây nè. Nguồn sống gì mày? Qua để qua bên kia coi thử, nó bên kia đông lắm. Bên kia lính đông lắm. Bên đây đông lắm. Đi cái cây luôn rồi kìa. Quay chọc nha. Ừ. Cây không phải dọn cây bớt hả? Cây này sao chụp? Sao mày á? Ừ đúng rồi, cái cây này đúng rồi, đập đồng đó. Khỏi mất công được. Đi chưa? Rồi. Đi chưa? Chưa. Chưa? Rồi. Quay đi. Quay nó về rồi. Con mẹ chui hang nó nữa rồi. Chút nhỏ. Nhỏ à? Chút nhỏ. Cái gì? Vãi. Chứ đâu? Kìa. Nó đâu rồi anh chứ kìa. Tiếp tục đi. Tiếp tục. Kìa. Cái lên kìa. Không thích được đâu. Gì vậy? Ê nhóc không ta? Đó, chạy lên đó. Đâu? Trong gốc cây á. Con cây đập. Kìa, nằm trong rồi 2 con 3 con nữa đứng nhìn tao kìa. Nó chạy bên kia á. Kìa cây gồ vô hang nữa rồi. Đây, tụi con ơi, nhỏ xíu à. Nhỏ xíu à. Lên đó. Thấy không? Đâu? Kìa kìa. Cái đầu tao á. Quay được vô rồi. Kìa. Ê. Rồi. Kìa hả? Thằng căn cùng à, hang này cùng ngắn à. Ngã. Để nắm đuôi cho, có đuôi không? Tôi ống luôn rồi, nãy tao lúc đuôi gì tôi luôn rồi. Vãi thì để đuôi tôi nắm được rồi. Còn qua bển đi. Để đi. Để đi. Nhỏ. Chút nhỏ không vậy? Lấy luôn cái gì? Hết rồi giờ. Hết rồi. Hết rồi. Thấy đồng nước kìa. Rồi đổ này 2 cái đi rồi qua mình ra bên đóng đó.
Chuột con chạy không à? Gì? Chuột con chạy qua đó. Mệt quá. Ấy chưa con bự. Rồi. Vô hang trên nữa. Đây là đúng rồi nè. Rồi. Bự hả? Nhỏ. Chuột bự nãy chưa, nó mũi nào nằm đây nè. Bự hả? Tía nó. Bắt cái. Cái tay nắm đó. Bơm đi, động tác đi. Con mẹ nó chạy. Trở lại. Rẫy cây luôn. Ôi trời, để đây con chuột nữa nè. Đâu? Như nào? Ê! Ê! Con mẹ đó. Ôi. Rồi. Rồi. What? Trời ơi. Cái lỗ em chui được nữa hả? Trời ơi, chuột bạch thế biển mẹ luôn. Dốt. Vãi không? Kìa, wow. Dốt. Vãi không? Kìa, wow. Kìa, wow. Kìa, wow. Kìa, wow. Kìa, wow. Nhiều cái đuôi. Nhiều quá. Cái giò máu không vậy? Dòng ở đó này. Xa này còn dữ lắm nào đổ nổi. Mệt quá. Thì sẽ một mãi chưa rồi. Chiến công. Điều này tiếp đây.